Và chúng tôi xin được gửi lời chào tới tất cả các quý vị đại biểu, quý vị khách quý, những chủ nhân tương lai, những nhà đầu tư đã đồng hành cùng với chúng tôi để lên với chuyến tàu Sterling Club Residences Hạ Long Bay ngày hôm nay.